Chào các bạn. Trong cái bài hôm nay thì mình sẽ đi vào giải thích một cách gọi là à, dễ hiểu và ngắn gọn nhất đối với các cái khái niệm về lĩnh vực chỉnh màu mà mình đã nhận được rất là nhiều cái thắc mắc và câu hỏi của các bạn về các cái khái niệm chẳng hạn như là color space, color gamut, à, các cái gamma, giá trị gamma, giá trị chroma, hình ảnh high dynamic range, rồi các cái khái niệm về các cái color space của video như là log, như là linear hoặc là như là asset, là những cái color space rất là phổ biến ngày nay. Thì mình hy vọng là cái bài hôm nay sẽ giúp chúng ta tìm hiểu và hiểu rõ hơn về các khái niệm này để làm cái nền tảng để cho các bạn có thể đi sâu vào phát triển thêm những cái kỹ thuật về chỉnh màu khác. Thì mặc dù là những khái niệm này nó có vẻ là hơi bị gọi là hàn lâm và cũng lý thuyết, và đôi khi chúng ta cũng sẽ hơi cảm thấy lười để tìm hiểu, nhưng mà mình tin rằng là những cái khái niệm này nó rất là quan trọng để là cái nền tảng cho những bạn nào chúng ta thực sự đam mê về dựng phim, về làm màu cho phim, và về chụp hình quay phim, để chúng ta nắm được những khái niệm đó để sau này chúng ta có thể áp dụng và phát triển hơn trong cái lĩnh vực nghề nghiệp của mình. Thì trước khi vào bài thì cũng như mọi lần mình cũng rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Mong là các bạn tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng những nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái plugin, software, stock code tịch mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có gắn link download ở trong phần mô tả của video. Thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download ha. Rồi thì bây giờ mình sẽ đi vào, chúng ta bắt đầu nói về các cái khái niệm này. Thì cái việc đầu tiên ta đi tìm hiểu trước cái đã, đó chính là cái hình ảnh được tạo thành từ những cái gì và từ những cái cấu trúc như thế nào. Thì ở đây thì các bạn thấy ví dụ hình ảnh của chúng ta hoặc là một cái video mà các bạn chụp hoặc là các bạn quay, ví dụ như đây là một cái video của chúng ta với cái kích thước chiều ngang chiều dọc mà chúng ta đã xác định, chẳng hạn như là Full HD hoặc là 2K 4K ha. Thì ở đây thì sao, một cái hình ảnh như vậy nó được tạo thành từ rất là nhiều các cái hình vuông nhỏ, đúng không? Nó gọi là pixel. Thì cái này nếu mà chúng ta đã tìm hiểu về đồ họa thì chúng ta đều biết hết rồi. Đây là những cái hình vuông nhỏ này nó gọi là pixel, và mỗi cái pixel này thì nó sẽ chứa đựng các cái màu sắc, à, một cái màu sắc nào đó, một cái chi tiết nào đó trong hình ảnh của chúng ta, và tất cả mỗi cái pixel này nó sẽ tạo thành cái hình ảnh của mình ha. Thế thì mỗi cái pixel này nó sẽ được tạo thành từ ba cái kênh, đúng không, là red, green và blue, tức là từ ba kênh đỏ, xanh lá cây và xanh dương. Vậy thì ở đây thì đó gọi là ba cái kênh màu của chúng ta, image channel. Thì mỗi kênh màu này nó chỉ phân bố cái màu mà nó chứa hữu thôi. Ví dụ như là cái kênh màu đỏ thì nó sẽ phân bố màu đỏ, kênh màu xanh lá cây nó sẽ phân bố màu xanh lá cây, kênh màu xanh dương nó sẽ phân bố màu xanh dương, và tất cả các kênh này ghép lại nó sẽ tạo thành cái màu thực sự của cái pixel đó. Rồi vậy thì mỗi kênh màu này của chúng ta nó chứa được bao nhiêu cái giá trị màu ở trong đó, thì nó biểu thị bằng bit depth ha, khái niệm bit depth. Và ở đây thì nếu mà một kênh màu của chúng ta, một cái pixel của chúng ta và một kênh màu chứa được, ví dụ đây là người ta vẫn thường hay nói hình ảnh 8 bit chẳng hạn, được chưa? Thì tức là nó chứa được 2 mũ 8 bằng 256 giá trị. Tại sao lại là số 2? Là tại vì là như các bạn biết ở trong máy tính thì chúng ta chỉ có hai giá trị là 0 và 1 thôi, đó là hai giá trị nhị phân đó. Đấy, thế thì cho nên người ta lấy số 2, đại khái như vậy. Về mặt toán học thì người ta sẽ lấy 2 nhân với mũ 8 ra là 256 giá trị. Và sau đó thì 256 giá trị màu này nhân lên
với 256 giá trị của cái một cái kênh thứ hai, đó là kênh Green chẳng hạn, rồi lại nhân với 256 giá trị của kênh Blue chẳng hạn, tất cả tổng cộng chúng ta ra khoảng tầm 16 triệu màu chẳng hạn, được chưa? Vậy thì ở đây thì các bạn thấy là 16 triệu màu nó là một cái số lượng cũng rất là khủng khiếp rồi, và cũng rất là đủ để cho con người chúng ta cảm thấy cái màu sắc của hình ảnh nó rất là đẹp và rất là đầy đủ, như là các bạn vẫn nhìn thấy hình ảnh các hình ảnh ở trên mạng như chúng ta hiện nay. Nhưng mà bên cạnh đó thì chúng ta vẫn cần đến khi mà chúng ta quay đó, người ta vẫn sử dụng những cái bit depth nó lớn hơn, chẳng hạn như ở đây là 10 bit chẳng hạn, 12 bit, 16 bit, thì cứ càng nhiều bit đúng không, thì chúng ta sẽ càng có nhiều cái giá trị màu hơn. Cứ thế chúng ta nhân lên thì mình cũng có thể ở đây mình không biết là cái giá trị nó có đúng hay không, nhưng mà đại khái càng nhiều chúng ta sẽ có càng nhiều màu hơn, hàng tỷ màu. Vậy thì tại sao chúng ta lại cần nhiều màu như vậy, đúng không? Đấy, thì cái vấn đề ở đây là không phải là cái việc chúng ta quay được nhiều màu như vậy thì chúng ta có cái tác dụng gì khi mà chúng ta nhìn bằng mắt thì chúng ta không thể phân biệt được. Đấy, thì ở đây thì cái vấn đề ở đây là cho dù là chúng ta quay 10 bit 12 bit thì số lượng, hoặc là 16 bit thì số lượng màu nó càng ngày càng nhiều lên, mà mắt con người chúng ta có thể không phân biệt được. Chẳng hạn như ở đây chúng ta có 3 cái footage mà chúng ta người ta quay bằng 3 cái loại máy camera, 3 cái camera rất là chuyên nghiệp. Đấy, và với các cái bit depth khác nhau, được chưa? Cụ thể là cái camera Red thì người ta quay là 16 bit, camera Sony người ta quay chỉ bằng 10 bit thôi, và cái Blackmagic người ta quay bằng 12 bit. Vậy thì khi chúng ta nhìn như thế này, cùng một cảnh quay, các bạn thấy là nó không có khác biệt gì mấy, đúng không? Đấy, nhưng mà tại sao người ta lại cần nhiều bit depth, đặc biệt là trong cái lĩnh vực dựng phim và chỉnh màu cho phim, cho quảng cáo, cho MV chẳng hạn. Thì cái mục đích là gì? Đó là chúng ta sẽ có nhiều cái không gian và đất diễn để cho những cái nghệ sĩ chỉnh màu chúng ta thực hiện tùy chỉnh màu sắc. Và ở đây thì bạn thấy chẳng hạn khi mà người ta thực hiện một cái thao tác chỉnh màu thì nếu mà so sánh ra thì cái kết quả tăng giảm màu chẳng hạn, push cái màu đó của một cái camera nó sẽ khác nhau. Và nếu mà để so sánh ở đây thì các bạn thấy hồi nãy mình nói là cái camera Sony nó chỉ là 10 bit thôi, là thấp nhất trong số 3 cái camera ở đây, thì các bạn thấy rõ ràng khi chúng ta push cái màu lên, chẳng hạn push cái màu xanh này lên, thì các bạn thấy kết quả ra nó kém hơn hẳn so với hai cái camera còn lại được quay với 12 bit và 16 bit. Là tại vì sao? Tại vì là nó không có đủ cái giá trị màu để nó hiển thị những cái màu xanh nó đẹp hơn những cái camera khác. Nói ngắn gọn là như vậy ha, để đơn giản ta hiểu như vậy. Và ngoài ra nữa thì như các bạn thấy, càng nhiều bit thì chúng ta sẽ càng có nhiều cái khả năng chúng ta hiển thị các cái giá trị màu, đúng không? Đó, và cũng giống như ở đây thì chúng ta có hai cái dải gradient màu xám. Đó, và hai dải này, một cái là 8 bit và một cái là 16 bit. Thì cái dải 8 bit các bạn thấy nó có những cái hiệu ứng trục trặc, những cái đường sọc như thế này là tại vì nó không có đủ cái khả năng, không đủ giá trị để hiển thị tất cả những cái giá trị màu từ màu trắng đến màu xám, màu đen của cái dải gradient này. Trong khi cái hình ảnh 16 bit thì các bạn thấy là nó có khả năng nó hiển thị rất là tốt và rất là mượt. Đấy, thế thì với trường hợp một cái video mà các bạn quay cũng vậy, đúng không? Chúng ta quay ra mà với 8 bit thôi thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ bị sọc. Chẳng hạn nếu chúng ta răng cái màu lên, răng cái độ contrast hình ảnh từ sáng đến tối đi, thì nó sẽ bị cái hiệu ứng sọc như thế này. Đó. Và với nhiều bit depth hơn thì nó cũng có thể chứa được các cái giá trị ở những khu vực sáng và những khu vực tối mà bình thường thì chúng ta không thể lấy được với những cái camera bình thường. Hoặc là khi mà các bạn chụp bằng điện thoại di động, các bạn sẽ thấy nó rất là khó để có thể tiếp thu những cái thể loại đó, những cái giá trị đó.
Bây giờ và đó là chính là khái niệm về cái High Dynamic Range, tức là những cái hình ảnh có cái độ có cái giải à, tiếp thụ ánh sáng rộng, được chưa? Đó, thì với một cái hình ảnh bên trái này, các bạn thấy hình ảnh bên trái của chúng ta ở đây là một hình ảnh bình thường standard, và người ta các bạn thấy người ta chụp thì chúng ta thấy là những khu vực tối thì chúng ta thấy hầu như không có chi tiết gì mấy, những khu vực sáng bị chói sáng, chẳng hạn như cái khu vực bầu trời này hoặc là ngọn núi này. Nhưng mà hình bên phải thì chúng ta là cái hình ảnh HDR, High Dynamic Range, và cái hình ảnh HDR thì các bạn sẽ thấy là nó có thể cho chúng ta thêm chi tiết ở những khu vực rất là sáng, chẳng hạn như đám mây hoặc là ngọn núi, và những chi tiết ở khu vực rất là tối, chẳng hạn như là cái bụi cây này. Thì những cái camera chuyên nghiệp chẳng hạn như là con ARRI mà người ta gọi là tiêu chuẩn của ngành công nghiệp điện ảnh thế giới, thì nó có thể capture được lên đến 17 cái stop trên tổng số tối đa là 20 stop mà con người có thể tiếp thu được qua mắt thường. Thì ở đây thì bạn sẽ thấy chúng ta có một cái biểu đồ như thế này, tức là với những cái hình ảnh từ cuộc sống thực. Đấy, chúng ta có những cái dải sáng rất là rộng đi chẳng hạn, 20 cái stop như mình nói, mắt con người có thể tiếp thu được. Thì khi mà đi vào camera thì tùy vào cái khả năng của cái sensor, cái image sensor, tức là cái bộ nhận diện tín hiệu của camera đó, thì nó sẽ tiếp thu được ít hay nhiều là tùy vào cái chất lượng của cái sensor đó, đúng không? Vậy thì ví dụ con camera chuyên nghiệp như mình nói hồi nãy, con ARRI nó có thể lấy được đến 17 cái cấp độ. Còn ví dụ những cái camera càng ngày nó càng ví dụ nó rẻ tiền hơn, nó dân dụng hơn, thì chúng ta không thể nào capture được một cái khối lượng như vậy. Ví dụ điện thoại chúng ta chỉ capture được khoảng tầm 6 cái stop thôi chẳng hạn, được chưa? Vậy thì khi mà chúng ta chụp hình ảnh bên trái này, chúng ta chụp bằng điện thoại di động đó, và cũng giống như cái ví dụ hồi nãy các bạn thấy, bầu trời thì bị chói sáng, không còn cái gì nữa, nó giống như là một cái màu pure white, tức là thuần túy màu trắng. Còn phần tối sừng xa đầu trong cái đống cây này thì nó cũng là pure black, tức là hầu như là đơn thuần màu đen. Còn khi mà chúng ta quay bằng các điện thoại, các cái máy ảnh hoặc là máy quay chuyên nghiệp hơn, nó có thể capture được nhiều stop hơn, thì nó sẽ, các bạn thấy được những chi tiết ở bầu trời, thấy được những chi tiết ở vùng tối ha. Đấy. Thì một cái ví dụ điển hình đó là cái điện thoại iPhone mới 15 Pro Max, thì các bạn thấy là nó có thể quay được các cái stop khá là tốt, và nó cũng lưu được cái định dạng, lưu trữ được hình ảnh ở cái gọi là cái gamma space là log. Thì lát mình sẽ đi đến cái phần log là cái gì ha. Thì tức là sau khi chúng ta chụp ảnh bằng cái máy chụp hình, máy quay phim, được chưa, và người ta cái sensor này có khả năng capture được đến bao nhiêu cái stop đó, rồi sau khi capture được xong thì nó phải lưu ra file, và lưu ra file thì chúng ta cũng phải có cái thể loại file, cái định dạng file nó phù hợp thì nó mới lưu trữ được tất cả những giá trị đó, đúng không? Đó, chứ không phải là cái sensor này nó cứ lấy hình ảnh vô xong cái là tự nhiên lưu ra một cái file nào đó cũng được hết, mà ở đây là chúng ta phải có cái định dạng nhất định. Là cái gì? Tức là những định dạng raw mà nó hỗ trợ cái gamma log, được chưa? Và một cái bit depth lớn, chẳng hạn như là từ 10 bit đến 12 bit hoặc là 16 bit như hồi nãy mình đã thảo luận. Đó, vậy thì log là cái gì? Đó, thì chúng ta nói đến log. Log thì nó là một cái giá trị, gọi là cái cách mà cái camera của chúng ta nó tiếp thu và cái ánh sáng vào và nó lưu trữ vào cái file của mình. Thì bình thường khi mà chúng ta nhìn hình ảnh trong cuộc sống thì đa phần là các cái tính chất về ánh sáng nó sẽ là cái đồ thị linear, tức là một cái đường thẳng như thế này. Tức là khi mà chúng ta bật một cái đèn lên với một cái giá trị sáng là 1, thì chúng ta sẽ có cái căn phòng đó nó sẽ được đổ đầy với cái ánh sáng là 1, đúng không? Chúng ta tăng thêm một cái đèn nữa là giá trị sáng là 1 luôn, thì có phải là cái giá trị sáng trong căn phòng tăng lên là 2, 1 cộng 1 là 2. Và cứ như vậy thì cái đồ thị nó sẽ tăng dần theo cái giá trị, theo cái đường thẳng. Đấy, và cái giá trị nó cứ tăng tiến dần. Nhưng mà nếu mà chúng ta quay phim và chúng ta lưu cái hình ảnh đó dưới cái dạng linear này, thì các bạn thấy là nó không thể lấy được hết tất cả các giá trị ở cái khu vực sáng nhất và tối nhất được, mà thay vào đó người ta phải dùng một cái đồ thị hình cong như thế này, nó gọi là log. Đó, thì cái đồ thị cong này các bạn thấy nó sẽ
cái đường này nó cong như thế này, nó có thể chứa được rất là nhiều giá trị ở khu vực tối này so với cái đường thẳng, đúng không? Tại vì về logic cơ bản các bạn thấy là đường thẳng lúc nào nó cũng ngắn hơn đường cong. Cho nên một cái đồ thị đường cong như này nó sẽ chứa được nhiều cái giá trị hơn là cái đường thẳng này, cũng cùng một cái ô vuông giá trị như thế này, đúng không? Một cái giới hạn giá trị thế này, nhưng mà cái đường thẳng thì nó sẽ chứa được ít giá trị hơn cái đường cong. Đó chuyện tất nhiên, chúng ta cũng không cần quá hiểu về toán học để chúng ta hiểu cái vấn đề này. Vậy thì với cái đồ thị đường cong này, nó sẽ lưu được nhiều giá trị hơn, như là các cái hình ảnh log mà chúng ta quay ra bằng các cái máy quay chuyên nghiệp, hoặc là như con iPhone Pro Max đó, đúng không? Chỉ có vấn đề là nếu chúng ta chưa quen tiếp xúc với các cái footage log thì các bạn sẽ thấy nó hơi bị bạc màu như thế này. Đấy, và nhìn thì lúc đầu chúng ta nhìn chúng ta sẽ nghĩ nó bị lỗi hay cái gì đấy, nhưng mà khi mà chúng ta đã gray xong rồi thì các bạn sẽ thấy nó bình thường, nó contrast như bình thường và màu sắc nó cũng như bình thường, thậm chí nó còn đẹp hơn rất là nhiều với những chi tiết ở khu vực tối, khu vực sáng rất là đẹp. Đấy, và đó cũng là cái cách mà người ta thực hiện các cái công đoạn gray màu từ cái log, người ta áp những cái nút để cho nó phù hợp với cái màn hình của chúng ta. Sau đó thì người ta áp dụng thêm các cái yếu tố về chỉnh màu khác để làm cho cái phim chúng ta nó có một cái màu sắc đẹp và ấn tượng. Đó chính là cái khái niệm về log. Đấy, mà các bạn mới làm quen có thể là các bạn sẽ thấy người ta nói rất là nhiều đến các cái khái niệm này, nhưng mà chúng ta không hiểu là log là cái gì và tại sao chúng ta lại phải dùng nó. Thì đó chính là lý do. Đấy, đơn giản là như vậy. Nó chứa được nhiều giá trị sáng tối để chúng ta có thể sử dụng nó trong quá trình gray màu, được chưa? Như vậy cái mối quan hệ giữa cái log này với lại cái bit depth thì nó rất là liên quan đến nhau. Nó giúp lưu trữ cái chất lượng tín hiệu hình ảnh vào trong cái hình ảnh của chúng ta sau khi đã quay bằng những cái máy quay chuyên nghiệp mà có thể capture được nhiều cái dynamic range, được chưa? Rồi, bây giờ thì đến cái khái niệm color space và color space và color gamut. Thì đây là hai cái khái niệm mà chúng ta cũng nghe rất là nhiều trong cái lĩnh vực chỉnh màu. Đấy, thì color space thì nó giống như một cái bảng màu, và cái bảng màu mà giống như một người họa sĩ chúng ta sử dụng để chúng ta vẽ, thì trên cái bảng màu đó chúng ta có bao nhiêu cái màu thì chúng ta chỉ có thể tạo ra những cái hình ảnh với cái màu sắc ở trong cái bảng màu đó thôi, đúng không? Đấy, thì nó được biểu thị bằng các cái biểu đồ giống như thế này. Các bạn sẽ thấy cái biểu đồ hình cong cong như thế này, giống như cái lưỡi vậy đó. Rồi, vậy thì cái lưỡi này là cái gì? Cái lưỡi này, cái hình cái lưỡi này nó chính là cái tất cả các màu sắc mà con mắt người chúng ta có thể tiếp thu được. Được chưa? Đó, gọi là visible color hoặc là human vision. Nhưng mà các cái hình ảnh mà chúng ta chụp bằng máy chụp hình, quay phim, đúng không? Thì những cái máy đó nó không thể capture, nó không thể chụp được, nó không thể lấy hết được tất cả các màu này, mà nó chỉ lấy được một số trong đó thôi. Và cái máy nào nó sử dụng các cái màu nào, nó có thể lấy được các màu nào thì nó sẽ được biểu thị bằng một cái hình giống như là những cái hình tam giác bên trong, hoặc là những hình cong cong nhỏ nhỏ bên trong của cái hình lưỡi gà lớn này. Các bạn hiểu không? Tức là nó chỉ lấy được một số cái màu bên trong thôi, nó không thể lấy hết được. Đó, và đó chính là cái color gamut, hoặc là người ta gọi là cái color space của cái hình ảnh đó. Thì thực ra cái color space với color gamut thực ra nó cũng đại khái là những cái khái niệm tương tự như nhau, nhưng mà cái color space thì người ta dùng để chỉ cái bảng màu chứa trong một cái hình ảnh hoặc một cái video, còn cái color gamut thì người ta dùng để nói về các cái thiết bị hiển thị, chẳng hạn như là cái màn hình máy tính của các bạn, hoặc là cái tivi, hoặc là cái màn hình chiếu rạp. Được chưa? Rồi, vậy thì chúng ta đã nghe, chắc cũng đã nghe là các cái color space phổ biến, chẳng hạn như là sRGB để chúng ta dùng cho các cái màn hình hiển thị
kiểu digital, kiểu kỹ thuật số đó, máy in nè, hoặc là mạng internet nè, thì chúng ta đã biết rồi. Rồi chúng ta cũng đã có thể, nếu mà các bạn nào đã từng làm việc chuyên về phần dựng phim hoặc hậu kỳ thì các bạn cũng biết về cái Color Space Rec 709. Thì cái này nó dùng cho TV Full HD này nọ các thứ của chúng ta. Và còn nếu mà chúng ta làm phim chiếu rạp thì chúng ta có cái Color Space DCI P3, đúng không? Vậy thì đây là những cái Color Space và những cái gamut mà một cái thiết bị hiển thị nó có thể hiển thị được đó. Và như các bạn thấy trong cái video này, chúng ta có một cái hình lưỡi gà, đó là cái màu sắc, cái khu vực màu sắc có mà con người có thể tiếp thu được. Đấy, gọi là human vision, tất cả các màu chứa trong đó. Và nhưng mà từng cái loại máy quay, từng cái loại máy chụp hình thì nó chỉ tiếp thu được một cái vùng nhỏ bên trong thôi. Và đến khi mà hiển thị trên một cái thiết bị hiển thị nào đó thì chúng ta lại phải lại có những cái gọi là cái color space khác nhau đó. Cho nên là mới dẫn đến tình huống là bây giờ từ cái video mà chúng ta đã quay đó, chúng ta phải làm sao đó để nó trở thành một cái color space mà phù hợp với cái màn hình mục tiêu của chúng ta. Chẳng hạn chúng ta quay phim để chiếu trên TV nó khác, chúng ta quay phim để chiếu trên màn hình chiếu rạp nó khác. Chúng ta phải làm sao chuyển đổi giữa các cái color space này để khi nó chiếu lên cái màn hình đó nó phù hợp, nó đẹp. Nếu vậy làm cách nào, đúng không? Đó, vậy thì đó là cái sự ra đời của lý do tại sao chúng ta có cái sự ra đời của ASET. ASET đó là cái tiêu chuẩn hiện nay của điện ảnh thế giới, là tại vì như các bạn thấy ở đây cái ASET, cái color space của ASET nó bao luôn cả cái hình lưỡi gà của chúng ta, tức là nó chứa được tất cả các cái màu mà con người có thể tiếp thu. Đó, nó kinh khủng như vậy. Thế thì với cái cách thức này, nó sẽ, khi chúng ta chuyển đổi các cái hệ color space qua ASET để chúng ta làm việc, thì chúng ta có thể đảm bảo là nó có thể phù hợp với bất kỳ một cái màn hình nào, nó có thể phù hợp với bất kỳ một cái thiết bị hiển thị nào, chúng ta không phải lo việc đó, đúng không? Đó, thì đó chính là cái thế mạnh của ASET. Vậy thì cái mối quan hệ giữa cái color space và cái bit depth thì chúng ta cũng nói là rõ luôn, tại vì hồi nãy thì mình cũng đã nói bit depth chính là những cái giá trị màu, đúng không? Rồi bây giờ color space thì cũng là giá trị màu, vậy thì nó là cái gì, nó khác nhau cái gì? Vậy thì các bạn có thể tưởng tượng là nó giống như một cái hộp bút màu á, hộp bút chì màu. Vậy thì bây giờ ví dụ chúng ta có hai cái hộp bút chì màu trên và dưới như thế này, thì cái hộp phía trên, mỗi cái hộp này nó chính là một cái color space, và mỗi cái color space này nó có những cái màu khác nhau, đúng không? Ví dụ như cái hộp phía dưới này chúng ta hầu như không có màu đỏ chẳng hạn, còn trên đây chúng ta cái hộp color space trên đây chúng ta có nhiều cái giá trị đỏ hơn. Vậy thì như đó các bạn thấy, color space chính là cái khả năng chứa được những giá trị màu của một cái hình ảnh, hoặc là như là trong trường hợp các thiết bị thì là cái gamut đó, thì là nó có khả năng chứa được các giá trị màu gì. Nhưng mà bây giờ với mỗi cái giá trị màu đó, chẳng hạn với cái màu đỏ này, thì có bao nhiêu cái giá trị của cái màu đỏ đó có thể được hiển thị. Giống như là cũng như là cái hình hồi nãy mình đã cho các bạn xem, cái dải màu xám đến trắng, trắng đến đen này đó, thì cũng là màu trắng đến đen, nhưng mà đó, nó có bao nhiêu giá trị ở giữa, được chưa? Thì nó gọi là bit depth. Thì càng nhiều cái giá trị ở giữa, đúng không, càng nhiều giá trị của màu đỏ chẳng hạn, thì chúng ta sẽ càng có nhiều cái màu đỏ để chúng ta tạo nên cái hình ảnh của mình, đúng không? Đó. Còn nếu mà chúng ta ít cái bit depth quá, chúng ta có ít giá trị màu của một cái màu đó quá, thì chúng ta chỉ có thể có ví dụ màu đỏ đậm hoặc là màu đỏ nhạt hết chẳng hạn. Chúng ta sẽ không thể có những màu đỏ ở giữa để chúng ta vẽ nên cái bức tranh của mình, các bạn hiểu nha. Đó, thì như vậy đó chính là cái mối quan hệ giữa color space và bit depth. Và nói tóm lại thì color space là nó càng rộng thì càng tốt, nhưng mà đi kèm với đó thì chúng ta cũng phải có, chúng ta quay phim chụp hình chúng ta cũng phải capture, phải lấy được cái bit depth rộng để chúng ta có nhiều giá trị hơn, để chúng ta tùy chỉnh màu sắc của cái color space đó. Rồi, đúng không?
Và như vậy nãy giờ chúng ta đã đi qua color space, bit depth, color space, và chúng ta cũng đã đi qua gamma, đúng không? Gamma là cái log hồi nãy mình đã nói, cho nên về cái gọi là cái giá trị sáng đến tối của video. Và như vậy là cả về phần màu cũng như là cả về phần à, sáng tối, contrast thì chúng ta cũng đã nói qua rồi. Bây giờ thì nói qua một chút về cái Asset, tại vì đây cũng là một cái mà cũng rất nhiều bạn chúng ta ham thích và tò mò, vì nó là một cái quy trình chuẩn hiện nay của điện ảnh thế giới. Thì Asset thì được phát minh, tạo ra bởi cái American Motion Picture Academy, là cái tổ chức chuyên về điện ảnh mà chuyên trao giải Oscar đó của Mỹ. Và cái nó được áp dụng rất nhiều cái bộ phim bom tấn này nọ mà cũng đã từ lâu rồi ở trên Hollywood chúng ta, đúng không? Guardian of the Galaxy, Oblivion, Avenger các thứ. Vậy thì nó như hồi nãy mình có nói sơ qua rồi, Asset thì nó có một cái dải màu rất là rộng, đúng không? Nó có thể che được, như các bạn hồi nãy mình cũng đã cho các bạn xem, nó che được hầu như hết cái hình lưỡi gà của mình. Và vì nó rộng như vậy cho nên là chúng ta có thể dùng nó để chuyển đổi giữa các cái hệ màu với nhau và giữa các thiết bị hiển thị với nhau. Rồi vậy thì sử dụng cái thằng Asset này như thế nào, đúng không? Thì ở đây như chúng ta đã biết là mỗi cái hồi nãy mình nói là mỗi cái camera chúng ta nó có một cái color space và một cái gamma space khác nhau, đúng không? Đấy. Và ví dụ như là Sony thì nó có S-Log, đúng không? Đấy, rồi Red thì nó có Red Lock. Đấy, ví dụ vậy, mỗi cái hệ máy thì nó đều có cái gọi là cái gamma riêng của nó và cái hệ màu riêng của nó. Vậy thì bây giờ nếu mà chúng ta ví dụ chúng ta quay một cái dự án phim Hollywood gì đó, người ta quay bằng hai cái loại máy quay. Đấy, rồi sau đó người ta dùng để chiếu lên một cái thiết bị hiển thị gì đó, chẳng hạn như là cái rạp chiếu phim, rồi có chiếu trên tivi các thứ. Vậy thì làm sao để chúng ta quy chuẩn tất cả các cái màu đó lại thành một cái tiêu chuẩn thôi, để khi mà chúng ta trình chiếu và chúng ta chỉnh màu, chúng ta đưa qua công nghệ chỉnh màu, chúng ta trình chiếu thì nó đều như nhau, nó đều có một cái chất lượng như nhau, nó không có cái thì bị cái này, cái thì bị kia, hoặc là khi chúng ta chỉnh một cái răng, một cái màu nào đó lên thì cái máy quay A nó lại hơi lệch màu về phía kia, máy quay B nó lại lệch về phía này, cái thứ đó. Thì đó chính là cái lúc mà chúng ta cần đến Asset. Và Asset nó giống như các bạn thấy, nó giống như một cái trung gian, một cái quy trình trung gian, nó sẽ quy chuẩn tất cả các cái color space, gamma của tất cả các cái máy quay thành một tiêu chuẩn duy nhất là Asset. Và sau đó thì cái tiêu chuẩn này tất nhiên nó sẽ phù hợp với tất cả các cái định dạng và thiết bị hiển thị mục tiêu của chúng ta. Đó là cái sự thần kỳ của Asset đó. Và đây chính là một cái video để cho các bạn thấy rõ hơn cái quy trình Asset của chúng ta đó, từ tất cả các cái video, từ tất cả các cái gamma, chúng ta quy chuẩn nó thành cái Asset của mình. Đấy. Và cái cách thức mà chúng ta sử dụng ở trong các cái phần mềm chỉnh màu với cái thằng Asset này thì nó cũng là như vậy, tức là chúng ta có những công cụ để chúng ta quy chuẩn tất cả cái color space của chúng ta thành Asset để chúng ta có thể thực hiện các công đoạn về chỉnh màu. Okay. Và sau đó thì đến cái phần output nó cũng có thể đưa ra đến bất kỳ một cái thiết bị hiển thị nào mà chúng ta muốn đó, cho dù là máy tivi, điện thoại hay là màn hình chiếu phim. Và như các bạn thấy, ví dụ như đây là danh sách các cái color space gamma của các loại máy quay, các bạn thấy rất là nhiều chi chít, mỗi loại máy quay chúng ta có một cái gamma khác nhau. Đấy. Vậy thì cái mục tiêu làm sao để chúng ta có thể quy chuẩn nó lại, đó chính là cái vấn đề mà nãy giờ chúng ta nói ha. Đấy. Rồi thì tất cả cho dù nó là color space, gamma, bit depth
hay là cái gì đi chăng nữa, thì cái mục đích cuối cùng các bạn cũng cần nhớ đó chính là phục vụ cho cái quá trình chúng ta làm ra cái video. Chúng ta tùy chỉnh màu sắc, mang cho nó, tạo cho nó một cái look gì đó, một cái tông màu gì đó mà chúng ta muốn, và làm sao để cho cái hình ảnh nó đẹp nhất. Đó chính là cái mục đích của tất cả những khái niệm nãy giờ mà mình phổ biến. Đấy. Và tất cả những khái niệm này cũng để phục vụ cho cái việc là cái hình ảnh cuối cùng chúng ta đấy, nó có nhiều cái giá trị ở trong sáng, cũng như là giá trị ở chỗ tối, để chúng ta không có những cái hình ảnh nó bị cháy sáng, không có những hình ảnh nó bị quát sao, không có những hình ảnh nó bị tối quá, nó không còn chi tiết gì nữa, vân vân. Thì đó là để làm những việc đó thì chúng ta phải kết hợp tất cả những khái niệm chúng ta đã nói nãy giờ, đúng không? Chúng ta phải quay phim mà có thể quay được những video với cái bitdepth cao, chúng ta phải sử dụng các cái camera, máy quay mà có cái sensor có thể capture được những cái stop rất là lớn, rộng lớn. Rồi sau đó chúng ta lưu trữ file với những cái color space mà nó có thể lưu trữ được nhiều, như là log hoặc là và sau đó thì vào cái quá trình chỉnh màu chúng ta sử dụng Asset, hoặc là à, không cần Asset cũng được, nhưng mà chúng ta cũng sẽ có nhiều cái giá trị hơn để chúng ta có thể tùy chỉnh màu sắc. Rồi thì hy vọng là cái bài này sẽ có ích cho các bạn trong việc chúng ta tìm hiểu các cái khái niệm cơ bản về chỉnh màu, các khái niệm về color space, color gamut, Asset, bitdepth, vân vân, để cho các bạn có cái nền tảng để chúng ta có thể tìm hiểu sâu hơn về cái lĩnh vực rất là rộng lớn này. Thì hy vọng là cái tutorial này sẽ có ích cho các bạn. Một lần nữa rất cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh, mong là các bạn tiếp tục like, subscribe, chia sẻ kênh để mình có thêm nhiều động lực xây dựng nội dung mới cho chúng ta. Và các bạn nhớ là tất cả những cái software, plugin, stock hữu tịch mà mình sử dụng trong các bài của mình thì đều có gắn link download trong phần mô tả của video, thì các bạn vui lòng đọc cái phần mô tả để biết cách unlock link download. Rất cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi và hẹn gặp lại.